là không hiểu. Quay cho lên Facebook để quảng cáo. Cho nên là tóm lại luôn. Quảng cáo cho em bao giờ là em đừng có tặng gái thì thôi. rồi. Đúng không? Giới thiệu quý vị và các bạn, đây là mấy cô gái đang ở trên vùng cao Hà Giang. Không hiểu tiếng Kinh cho nên là cứ đứng thế thôi. Không mong đi. Người Mông và có cổ, gọi là người Mông cổ, vùng cao mà Hà Giang. Ba. Mùng 8 về đừng năm nhá. Đại dụng không có tiền gì. Riêng thì riêng mà em phải có. Cứ đây nhờ cậu chụp ảnh cho. Đưa cùng để cho. Cuối cùng thì người ta làm gỗ. Sâu cảnh đẹp lắm. Không biết người thì biết. Không biết người thì nó không để trong khi chứ. Nhưng mà chụp được cái Năm là đưa rượu. đưa về quê chỗ tốt thì về đây đi. Chỉ chụp 2 người thế này thôi, để nó cao quá. Đây nhá, ở đây thích thở. Người bé quá. Chụp cả nhá. Để chụp đi xong rồi em cắt. 2, 3.
3. Rồi. 2, Nào, lên đi sang kia thu hoạch kìa, nhanh. Sang bên kia thu hoạch kia lên. Đây nè.